Anh em nha, hiện tại đang dưới chân Dừa Sao Liên anh em ạ. Lâu quá rồi không có cập nhật tiến độ của Dừa Sao Liên. Thì hôm nay thì xây cam cho anh em xem nha. Đấy, cái phần này thì họ đã sơn rồi nè, sơn lót trắng rồi nè, phần đây họ tô xong rồi. Đấy, họ làm nhìn nó cũng khá là ổn áp. Và mọi người thấy không, xe đợt này ở đây rất là đông này, tại vì đang vào mùa du lịch đó, khách về đây rất là đông. Tối anh em đi Xuân Diệu là nghẹt luôn, khu vực này chắc cũng nghẹt, họ không có đi. Đấy, thì một cái video ngắn cập nhật về cái sơ lược ở dưới chân của Dừa Sao Liên nha anh em. Và hy vọng rằng là chúng ta sẽ có cơ hội hợp tác để sở hữu căn hộ ở đây.